Chơi phải thắng chứ, chơi thua chơi làm gì. Chuyện ba người, một người đi với một người đi tới, một người đi lui. Hai người đi tới đi lui, một hồi mệt quá, lặng yên đứng nhìn. Gửi cho em đêm lung linh và tiếng sông nơi biên lên. Đừng có đưa ngón tay nữa, em cảm thấy mình bị gài mọi người ạ. Tại thử thách 100 bài hát tập trước, bằng kiến thức âm nhạc indie sâu rộng mà Hoàng Duyên nhẹ nhàng chiếm được vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng. Chúng ta cùng điểm qua bảng xếp hạng nha. Khải Đăng xin được gửi lời chào đến toàn thể quý vị khán giả đang xem. Mình là Khải Đăng và hiện tại mình là ca sĩ tự do, hát dòng nhạc trẻ. Và hai ca khúc mới nhất của Khải Đăng là Hôm Nay Em Cưới Rồi và Suốt Đời Không Xứng. Trời, sao bạn không có lựa bộ đề nào nó dễ hơn không? Chắc bạn biết Đăng từ phía Nga về nên không chọn chữ tình. Chắc cho chữ tình đi. Ok. Tuy mình không hát dòng nhạc đó nhưng mà chắc là biết. Ủa gì hả? Oh no no no. Chết rồi, mình bị gạt rồi. Chết rồi, mình bị gạt rồi. Mình ví dụ mình đặt thấp hơn nhưng mà mình đặt cao hơn thì chắc không sao đâu, đúng không? Ví dụ như bây giờ mình đặt 41 đi. Được không? Ôi, vậy thôi 60 đi. Chơi phải thắng chứ, chơi thua chơi làm gì, đúng không? Mình là Khải Đăng và mình chấp nhận thử thách 100 bài hát. Em không là nàng thơ nên cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Buồn của anh đặt gờ. Đôi tay nơm xương rộng rất đau. Áo em chưa mặc một lần. Bỏ qua nha. Có như không có. Ừ thì đã có, nhưng có như không vậy thôi. Em hơi mệt với bản thân. Em hơi mệt với bản thân anh. Tóc bùng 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 bùng. À, suốt đời không xứng. Tình cảm mình áng chừng, còn tệ hơn kẻ thù. Bông hoa đẹp nhất. Vì em không yêu như anh yêu em. Vì em xem anh chỉ là nhất thời. Không phải. Bông hoa đẹp nhất. Quên mất tiêu rồi. Riêng một góc trời, tình yêu như đang đưa em về trên dòng suối mơ. Vì sao thế? Người hay nói với anh vì sao thế? Nói với anh vì sao lòng dù có lỗi lầm. Nói cho anh vì sao em bỗng ra đi. Hãy nói cho anh. Định mệnh đã cướp mất bóng dáng em từ đây cho tim anh tan thành khói bay. Lời hứa cho tình yêu. Cái bài này bài hip hop này quên rồi nè. Dẫu vẫn biết rằng người sẽ chẳng hơn ai, mà sao lòng anh vẫn cứ thương, vẫn cứ nuôi đợi chờ. Ai khổ vì ai? Em biết chăng em anh khổ vì ai? Ai cho tôi tình yêu? Ai cho tôi tình yêu? Tè. Cho em không biết nè. Ôi ôi. Chuyện hoa sim. Những đồi. Hầu đó là những đồi hoa sim. Không phải. Bỏ qua nha. Xin gọi nhau là cố nhân. Mình gọi nhau cố nhân u sâu. Đêm tâm sự. Bỏ qua. Con đường mưa. Nếu ngày xưa bước đi nhanh qua con đường mưa thì anh đã không gặp người. Bông hồng cài áo. Một bông hồng. Một bông hồng cho. Một bông hồng cho em. Một bông hồng cho những ai. Cho những ai. Không còn nè. Cầu lẽ bóng. Sầu lẽ bóng. Bài này quen lắm nè. Hát hoài mà quên. Đã bên nhau. Bà nói lại tình xưa nha. Ta nói lại tình xưa. Chuyện tình mà bao năm qua. Chuyện ba người. Một người đi với một người đi tới, một người đi lui. Hai người đi tới đi lui, một hồi mệt quá, lặng yên đứng nhìn. Còn thương đau đắng một xòe. Nắng hạ đi, mây trôi lang thang cho hạ buồn. Đưa tay lên. Máy bên nhỏ bạn nhé, có phải không phải đây. Anh không muốn cộng với em nha. Thật không muốn đâu em ơi, vì tình đã hết anh sao đây. Giả vờ yêu. Lần cuối ta nắm tay nhau thì hãy nói hết đi em. Để đã hỏi đã xanh xao bao nhiêu tuổi đời. Hàng mặt tứ. Kiếp đo đèn. Giờ ta chẳng còn chi mà trắng tay mà thôi.
Đời bạc sang lắm phũ vàng lúc mới yêu sao nhiều bài khó vậy. Xe đạp. Đạp xe le sen tê đê đê tê tê. Cho vừa. Không biết đâu. Vì yêu cứ đâm đầu, cứ đâm đầu. Ôi vô tường rồi để đầu. Vì yêu cứ đâm đầu. À bà này, cá cánh cầu. Cá cánh cầu rồi em ơi. Cá cánh cầu rồi em. Em sẽ là giấc mơ. Ồ bà này hay lắm này. Là thế thôi em sẽ là giấc mơ. Chẳng thể giữ lấy, cũng chẳng đành buông tay. Vòng bay giữa ngân hà, vòng đu quay. Cứ mỗi phút tây lại cần bay lên cao. Nhớ lắm, những lúc ta hay làm trò cười đùa. Ta ta ta, sắc màu trái tim không biết. Hành tinh ánh sáng. À. Ủa, bài này hay lắm, hồi trước nghe nè. Ôi trời, em xin lỗi chị Vũ Cát Tường, em thích cái bài này lắm mà em quên cái bài. Chà, ok anh đúng. Ok anh đúng, đúng hay là sai, đúng. Đúng không ta? Quá đúng luôn chứ gì. Như vậy đó, đúng rồi nha Aaron. À, ai mang cô đơn đi. Ai mang cô đơn đi. Ai mang cô đơn đi. Ai. Con đường xem đi, con đường xưa em đi hằn lên mái tóc. Thu cuối. Thu đến và đi, nhưng những gì đã sắp đặt. Chẳng chắc là thêm mới đi từ màu buồn của nắng tứ phủ. Ôi ôi, thua. Đôi mắt. Từng ngày trôi qua mau nụ cười trao nhau lại thêm lo âu. Tình chỉ đẹp khi còn dang dở. Mấy đứa bạn mình hay nói vậy. Mà không biết bài này lời nguyền. Lời nguyền ước anh đã trao cho em. Da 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 da. Vì yêu nắm tay nhau trên đường tung tăng với các ngày tháng. Thế là mẹ yêu. Mẹ có biết con yêu mẹ nhiều dù câm nín nhưng con thật lòng muốn nói. Không phải. Chứ cả. Gửi cho em đêm lung linh và tiếng sông nơi biên lên. Khi em những người xa trên cao rằng em chỉ khăn gió ấm. Gọi tên tôi nhé bản thân hỡi khó khăn ta da da da. Cố giang tình. Cố giang tình nè. Cố giang tình, cố giang tình, cố giang tình. Ôi bài này mình hát rồi mà sao mình quên. Tình khúc vàng anh nghe mùi hương trên phố đông rộn ràng. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Anh trao em con tim sao em trao cho anh một cú lừa. Nói chia tay thật khó. Lời nói chia tay sao thật khó. Ta da ta ta da da. Anh chỉ biết cầm nín nghe tiếng em khóc. Biết làm gì cho em khi không được bên em. Một lần thôi người, một lần thôi nần. Ta da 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 ta da ta. Tin vọng của người yêu ơi em muốn cùng anh thề câu chung thủy không thay đổi lòng. Mình yêu nhau cho đến cuối con đường. Mình cưới nhau đi. Yes I do, em xem anh là chồng của em. Hơn cả yêu. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông. Trời đã xong. Ông trời đã xấu em đi. Ta da da ta da. Ta da da ta da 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 ta. Hãy về đây. Hãy về đây bên anh là một mùa thu. Ta nú là vần xưa. Người yêu ơi có biết anh ấy. Đúng rồi. Ai là người thương em? Bài của Thành Hưng. Ai là người thương em? Ôi chết, bài này không được là không biết là anh Hưng anh buồn lắm luôn á. Ôi, xin lỗi người vô hình nhưng trong lòng rất đau. Người vô hình cầu vòng khuyết. Cầu vòng khuyết. Cầu vòng khuyết. Chơi cái bài này mà không nhớ. Kỳ ghê. Tiểu thuyết mùa đông. Chết cha rồi, không đủ 60 câu rồi. 60 đi. Ừ. Chơi phải thắng chứ thua chơi làm gì. Giấc mơ tiếng. Do anh giấc mơ. Chết rồi. Chàng khờ thủy chung. Ôi bài giờ này sao không biết ta. Chàng khờ thủy chung. Vì anh là chàng khờ thủy chung và bây giờ anh nói anh sẽ yêu em. Mùa đông không lạnh. Akira fan. Anh đừng có đưa ngón tay nữa không. Người ấy và tôi em chọn ai. Không phải mày. Chết rồi, toàn bài dễ không à. Không quên được không. Em cảm thấy mình bị gài mọi người ạ. Tại vì gần cuối toàn là những bài rất dễ mà cái anh đứng trước camera anh cứ đưa về số vậy là mình rất là phân tâm, mình không nhớ được cái bài hát đó là gì. Ví dụ như những cái bài mà cái cầu vòng khuyết. Đã khuya rồi vẫn ngồi đến sao. Mình rất là thuộc ca khúc đó. Mình quên kể cả cái bài mà ai là người thương em cũng quên được. Là tại vì chương trình đã cố gài đưa cho cái anh ra sau anh cứ đếm số làm cho mình phân tâm. Mà thấy mà tao tức giờ nó mà được chơi lại thì chắc ok.
Hồi nãy như mình dự đoán được 4 mấy bài hay sao á? 41 bài hả? Làm gì có, làm vậy là mình có 60. Người ta chưa trả lời được 60, em cược 60 chi, em đâu có bị khùng. 60 đi, ừ. Chơi phải thắng chứ, chơi thua chơi làm gì. Em đâu có bị khùng. Có sao chơi vậy, mọi người mình tới đâu mình tiến tới đó như livestream á. Qua rồi thôi, mình coi lại nha. Gần được luôn. Tại vì những cái bài cuối là anh làm phân tâm em á. Giờ anh cho em lại một phút cuối đi. Giờ anh cho em làm một phút cuối, em làm đúng là 60 luôn á. Xin chào mọi người, mình là Khải Đăng và mình đã đạt được 53 câu mọi người ạ. À, không thất bại. Ờ, mình thất bại mọi người. Mình tuổi trẻ chưa trải sự đời. Hoàng Duyên vừa lên được vị trí thứ 2 chưa được bao lâu thì đã bị xoán ngôi bởi Khải Đăng. Khải Đăng đẹp trai lại rất sành sỏi nhạc những năm 2000. Duy chỉ có hay đổ thừa là hơi kỳ á nha. Nhưng thôi, xin chúc mừng anh nha.